Chồng ghi lại hình ảnh âm thanh của vợ trong lúc ngủ và cái kết khiến cư dân mạng gật gù, bảo sao về già các ông bà già thường hay ngủ riêng. Cứ thế này thôi. Thầy làm sao ngủ được. Em không ngáy, em chả bao giờ ngáy, không bao giờ có chuyện đấy.